yêu của tổng tài. Chương 1. Đêm hè, trong núi vừa ướt vừa nóng. Tần Hoài An tìm thảo dược suốt một ngày, mệt mỏi không thôi. Cô cởi giày và tất, duỗi chân xuống sông. Khi đang hưởng thụ cảm giác mát lạnh do dòng nước mang lại thì phía sau chợt truyền đến tiếng nổ vang từ xa đến gần. Một chiếc trực thăng bay chết xuống càng ngày càng thấp, cuối cùng gần như trượt trên mặt cỏ. Cánh quạt tạo nên cơn gió lớn thổi phần phật, khiến những vạt cỏ bên dưới kêu lên xào xạc. Tần Hoài An bị gió thổi tới mức không mở mắt ra được. Răm mót tiếng vang thật lớn, chiếc trực thăng đã rơi xuống chỗ cách cô 23 mét. Tần Hoài An do dự mở to mắt, cô thoáng sửng sốt. Một chiếc trực thăng rơi xuống sao? Cuối cùng cô cũng phản ứng kịp, vội vã liếc nhìn chiếc trực thăng vừa mới rơi xuống. Bên trong có người. Trong ánh sáng mờ tối, miễn cưỡng có thể bắt gặp một bóng dáng đang ngồi trên ghế lái. Chiếc trực thăng bốc khói cuồn cuộn, cứ thế này nó sẽ phát nổ mất. Là một bác sĩ thực tập, Tần Hoài An không thể trơ mắt nhìn sự việc này diễn ra được. Cô không mang giày mà xông thẳng về phía chiếc trực thăng. Trong đầu Tần Hoài An chỉ có một suy nghĩ: cứu người bên trong ra. Việc giải cứu cũng không dễ dàng. Cô chỉ là một người phụ nữ nên sức lực có hạn. May mắn thay, người bên ghế lái chưa mất đi ý thức. Tần Hoài An điên cuồng gõ cửa trực thăng đang đóng chặt. Két tiếng của từ trong mở ra. Tần Hoài An mừng rỡ, bước lên toan kéo người trên ghế lái ra. Mãi đến giờ phút này, cô mới phát hiện ra đối phương là đàn ông, thân hình rất cao lớn, nặng quá. Khi cơ thể rắn chắc của người đàn ông ngã trên vai cô, Tần Hoài An khó chịu hừ một tiếng. Mùi dầu nhờn trong không khí ngày càng nồng nặc. Tần Hoài An lo lắng sẽ xảy ra cháy nổ, bèn vừa kéo vừa khiêng người ra khỏi trực thăng. Cả quá trình người kia chẳng nói câu nào, mũ che gần hết khuôn mặt của anh ta. Từ góc độ của Tần Hoài An chỉ có thể nhìn thấy đường nét khuôn cằm rõ nét cùng bờ môi mỏng hơi rướn lên. Tuy nhiên giờ phút này cô không có lòng dạ quan tâm tới những điều này. Cô dìu người đàn ông lảo đảo đi về phía bờ sông. Đi được hơn 10 mét, phía sau đột nhiên nổ vang ầm ầm. Chiếc trực thăng thực sự nổ tung. Ngọn lửa ngút trời và làn sóng lớn ập đến. Làn sóng xung kích mãnh liệt khiến Tần Hoài An và người đàn ông phía sau đồng thời gục ngã vào. Theo tình trạng vết thương, nếu như không băng bó kịp thời thì nhất định sẽ mất mạng. Người đàn ông này lấy oán báo ơn, chẳng phải loại người tốt lành gì nên không cần thương tiếc anh ta. Tần Hoài An ép mình vứt bỏ lòng tốt không nên có. Cô quay đầu bỏ đi. Sau khi đi được vài bước, cô siết chặt nắm tay rồi ảo não quay đầu lại. Cô không thể thấy chết mà không cứu. Là một bác sĩ, chữa bệnh cứu người là trách nhiệm thiêng liêng, là tín ngưỡng mà trong lòng cô sùng bái nhất. Là một bác sĩ, trong đầu chỉ có bệnh nhân, trong đầu chỉ có sinh mệnh, không có kẻ thù. Tần Hoài An tự thuyết phục mình rằng người đàn ông này đánh mất bản tính vì bị bỏ thuốc. Có lẽ anh ta là người tốt. Vừa nghĩ như vậy, tâm trạng cô không còn cảm thấy buồn bực nữa. Cô đi lấy hộp thuốc đặt bên bờ sông. Bên trong có băng gạc và kim khâu, nước khử trùng, có đầy đủ mọi thứ. Khi xử lý vết thương trên đời người đàn ông, nét mặt cô không chút thay đổi, ánh mắt vô tình rơi vào thứ gì đó. Cứu anh ta không có nghĩa là cô sẽ tha thứ cho những tổn thương mà anh ta đã gây ra với cô.
Tần Hoài An lấy ra bộ dụng cụ từ dưới đáy hộp y tế, là bộ kim bạc bà nội đã truyền cho cô. Cô học khoa ngoại lâm sàng ở Đại học Y, hơn nữa cũng kế thừa thuật châm cứu của bà nội. Tần Hoài An thành thạo lấy ra một cây kim bạc, cô híp mắt, trong mắt hiện lên một tia lạnh lùng. Cô đặt kim rất quyết đoán, động tác như chuồn chuồn lướt nước, châm vào mỗi huyệt vị trên thân người đàn ông một cách chính xác. Trong hôn mê, người đàn ông khó chịu hừ một tiếng. Tần Hoài An hừ lạnh rút kim. Từ nay về sau, người đàn ông này không thể tổn hại người phụ nữ nào nữa. Làm xong hết tất cả, Tần Hoài An cầm đồ lên rời khỏi. Cô đi rất gấp gáp, từ đầu đến cuối chẳng trông thấy. Đón xem chương 2.